Xin chào các bạn. Trong Google Earth ấy, nó có một cái ngôn ngữ lập trình, nó là ngôn ngữ KML của Google Earth, là một ngôn ngữ lập trình khá là nổi tiếng. Ở đây ví dụ mình có đoạn code này chẳng hạn, mình copy lại, đó mình nhấn Ctrl C, xong mình sang cái đây, mình chỉ ấn paste vào thôi, thì lập tức nó sẽ ra cái thư mục cho mình như thế này. Và khi mình ví dụ mình nhấp vào đây chẳng hạn, đó nó sẽ hiển thị lên. Thì trong Google Earth thì nó được phát triển trên cái ngôn ngữ gọi lập trình, trên cái ngôn ngữ KML đó. Thì ở đây đây là ví dụ như cái đoạn code này nó nói về vẽ về cái biểu đồ về tỉnh ở Việt Nam. Thì đây tiếp theo nữa thì mình sẽ giới thiệu với các bạn nữa là thật ra thì cái code này ấy, thì thật ra là không phải do mình viết được đâu, mà mình chỉ đơn giản thôi. Mình chỉ cần ấn chọn chuột phải và ấn copy, sau đó mình sang ấy này, mình sang đây, mình sang ấy thì mình copy và mình cần Ctrl V sang phát là xong. Mình sẽ lưu ra cái file TXT nhá. Thì để mình làm được nhiều việc khác thì Google Earth thì nó có cái tính năng nó là như thế. Thì, thứ hai nữa, trong Google Earth ấy thì nó sẽ lưu hai file định dạng. Đây chính là cái ngôn ngữ KML của Google Earth. Để mình nói thêm một tí nữa thì nó để giúp cho các bạn có thể có trình độ về lập trình, các bạn có thể viết và sáng tạo thêm cho mình được vào, can thiệp sâu hơn được vào trong Google Earth để làm cho cái video của bạn nó trở nên hay hơn và hấp dẫn hơn. Thì đấy là cái sự mở rộng của Google Earth, nó là chỗ đấy. Và thứ hai nữa thì mình sẽ giới thiệu với các bạn là về cái lưu hai file định dạng của Google Earth. Thì thông thường ví dụ như cái file dự án này của mình chẳng hạn, thì mình sẽ lưu ở cái chỗ này đi. Đó, khi mà mình hoàn thiện một cái file dự án trên Google Earth ấy, thì mình nhấp vào chọn chuột phải vào đấy, xong mình ấn vào đây, mình ấn chuột phải, mình chọn vào chế độ lưu ở chế độ không gian đây, Server Play As đây. Thì ở đây các bạn có thể thấy không, nó có hai định dạng, một là cái định dạng KMZ, hai là cái định dạng KML. Vậy thì nó có cái khác biệt ở chỗ nào thì hôm nay mình sẽ giải thích cho các bạn. Ở đây ví dụ như mình đặt cái tiêu đề là Hà Nội Tokyo 1 đi, thì khi mà mình lưu được ở chế độ KMZ ấy, thì nó lưu được ở cái chế độ đầy đủ nhất, các bạn hiểu không? Khi mà mình lưu được ở chế độ KMZ ấy, nó lưu ở chế độ đầy đủ nhất. Mà khi mà các bạn làm cái dự án, các bạn gửi cho đối tác hoặc gửi cho cái người nào đấy, người ta cần can thiệp vào giúp đỡ bạn hoàn thiện trong cái dự án ấy, thì bạn bắt buộc bạn phải dùng cái định dạng KMZ. Còn đây ví dụ, còn cái định dạng KML ấy thì nó tốn ít dung lượng hơn và nó ấy hơn, tốn ít dung lượng hơn. Thì nó đây KML, và khi mình mở lên ấy thì nó không còn tác dụng nữa, thì nó không, nói chung là nó chỉ là giống như là cái vỏ thôi, còn cái ruột bên trong là nó không đầy đủ. Vì vậy mà khi mà mình gửi cho đối tác ở cái file KML ấy thì người ta sẽ không đọc được, không can thiệp sâu được vào.